Now let's come to the final unit, Unit 8, suprasegmental features. As I have explained at the beginning of this subject, something supra means something above, and the segment is the south. So the suprasegmental features will be the feature that stand above the segment, not inside the segment. Những đơn vị ngôn ngữ chúng ta gọi là siêu đoạn tính, tức là nó nằm ở phía trên âm đoạn. And they include four. The first is stress, the second is length, the third is pitch, and the final is intonation. Now let's come to the first, that is stress. By definition, a stress is a suprasegmental feature of utterance. It applies not to individual vowels or consonants, but to the whole syllable, whatever they might be. And a stressed syllable is pronounced when with a greater amount of energy than unstressed syllable. So it's very clear. And for the characteristics, the prominence of a stressed syllable can be achieved in terms of production and perception. It is louder, so that is loudness. It is higher, so that is the pitch. It is longer, so that is the length. And it has, I say, greater quality. Rõ ràng một âm stress sẽ là một âm phát âm cao hơn, to hơn, dài hơn và rõ hơn so với tất cả những âm còn lại. Đó là những âm được nhận dấu nhấn. For example, in the first one we say holiday, holiday. Okay, so we say in ha. It is louder, higher, longer, and greater. And in the next one we say international. International. No, it's not this, but this is in the lower, and now is higher. We say in and now receive loudness, pitch, length, and quality. And classification. Stress can be divided into two kinds. That is word stress and sentence stress. The word stress are the stress that apply to the syllable within a word. And we have two levels. The most common one should be the primary or the high stress, and it applies to all kind of words that have from two syllables or more. And of course, if the word have only one syllable, that syllable is stressed. And the secondary stress will be the next syllable in words with 3 or 4 or 5 syllables. So there should be one with a higher stress and the next one with a lower stress, and we call it secondary stress. Trong những cái từ mà có từ 2 vần trở lên thì chắc chắn sẽ có một vần nhận được dấu nhấn, và chúng ta gọi đó là dấu nhấn chính. Và trong một số từ mà nó có từ 4, 5 hoặc thậm chí nhiều vần hơn thì bên ngoài dấu nhấn chính đó chúng ta sẽ có một dấu nhấn phụ gọi là secondary stress. Lấy trường hợp của chữ holiday khi nãy, thì cái chữ holiday nó có 3 vần và vần đầu tiên được nhấn. Tuy nhiên khi mà chúng ta qua một trường hợp khi nãy cái phiên âm nó chạy bị sai, chúng ta sẽ qua trường hợp này, đó là trường hợp của từ independent. Thì rõ ràng thì ngoài cái vần được nhấn chính là vần pent, vần thứ 3, thì cái vần thứ nhất nó vẫn nhận được một chút xíu nhấn, và chúng ta không bao giờ nói là independent mà chúng ta sẽ nói là independent. Vậy thì cái vần in so với vần trì và vần trình nó vẫn được nhấn nhiều hơn một chút xíu, chúng ta gọi đó là dấu nhấn thứ phát, secondary stress. The word stress is fixed. It means that the stress pattern of a word in isolation cannot be changed, and we can easily see this in any dictionary. The next one is the sentence stress. That is the stress given to words said to be important in a sentence. Trong một câu thì những cái lớp từ như là danh, động, tính, trạng, những lớp từ này được gọi là những lớp từ chính trong một câu, thì chắc chắn chúng sẽ được nhấn nhiều hơn so với lại những cái từ khác trong câu. Ví dụ trong câu này, khi mà đọc nó lên, nói nó lên, thì chúng ta sẽ nhấn lên những cái từ được gạch chân, đó là Tom usually comes to class late on Monday. Và những cái từ phụ như là to hoặc là anh, chúng ta sẽ không nhấn chúng. Next thing about stress, that is the function. Actually, stress will create the rhythm for the saying, and besides, it will help us to distinguish between word class. For example,
When you put stress on the first syllable, we will have noun. For example, import here now. But when we move the stress into the second syllable, it will become a verb. Import here verb. The same with record a noun and record a verb. Contact is a noun and contact here a verb. And content here a noun and content here an adjective. That is distinguish between different parts of speech. The next example. What happens when I say greenhouse and greenhouse? When I say greenhouse, house will be the main noun. The main noun. And green is the adjective to modify that noun. And we have a non-compound or a noun phrase. But when I say greenhouse, house will no longer become the main noun in this association. And that is a noun compound. Khi mà tôi phát âm greenhouse, tức là từ house được nhấn, điều đó có nghĩa là house sẽ là danh từ chính trong cái cụm này. Và đó nghĩa là ngôi nhà màu xanh. Chữ green chỉ là một từ phụ. Từ khi tôi nhấn từ đầu, tức là greenhouse, thì chữ house đây nó sẽ không còn là ngôi nhà nữa. Và chữ green nó không còn là màu xanh nữa. Và cái tổ hợp greenhouse được xem là một noun compound. Và nó có nghĩa là hiệu ứng nhà kính. And that is to distinguish between a compound noun and a non-compound noun, a free word group. The second suprasegmental feature should be the length. The length of a segment may vary in language. All of them are allophonic. The voiceless sound is longer than a voiced consonant at the final position. For example, dick and dick. Dick is longer than g. Open syllable is longer than closed syllable. For example, b is longer than bit. And for the first one, it's longer than beat. And syllable closed with voiceless voiced consonant will be longer than syllable closed with voiceless consonant like bit and bit. Raise and raise. And pitch. Pitch is the voice. The pitch of the voice is determined by several factors. The first thing is the tension of the vocal cord, độ căng của dây thanh âm. If the vocal cords are stretched, the pitch of the sound will go up. Altering the tension of the vocal cords is the normal way of producing most of the pitch variation that occur in speech. And then the increase of the flow of air out of the lung, the stretched sound often have higher pitch because it has bigger flow of air out of the lung. A variation in pitch are used to convey non-linguistic information about the speaker, emotional state, and personal physiological characteristic. And the linguistic use of pitch will be the intonation and tone. The distinctive pitches within a word which may convey both lexical information about the meaning of a word and the grammatical function of the word. And now we will go to the final one, that is intonation, cái ngữ điệu. Ngữ điệu là cái kiểu mà lên hoặc là xuống giọng trong một câu. For example, for the first two questions, we must raise. Do you like pop music? Or do you like films? But for the second kind, what kind of music do you like? And what kind of films do you like? Why so? Because the first one is yes/no question, so we have to raise it up. And the second one is WA question, and we have to lower it. And that is intonation. That is the pronunciation of a sentence with a rise or fall of the vowels, the voice in different levels of pitch. And the first case. Now, I often say, what's the matter? Not what's the matter, but what's the matter? I lost my key. Which keys? My car keys. And we see this is the first time, the first kind, the glide down or the falling tone. Đây là cái giọng đi xuống. Chúng ta sẽ sử dụng đi xuống trong tất cả những câu kể. I lost my key. Tất cả những WA question. What's the matter? Và trong một số question task, khi mà chúng ta certain, chúng ta chắc chắn về thông tin. Và trong một số các greeting or exclamation and strong command thì chúng ta cũng sẽ dùng cái
cái giọng, cái tone đi xuống như thế này. The next one. Say, are you hungry? Did I get that right? Are you seeing Pat? So different from the first one because our voice is raised up and we call it the rising tone or the glide up. It is used in most yes-no question. Hầu hết các yes-no question khi mà chúng ta không chắc chắn về thông tin. A statement intended as a question. Đôi khi có một số câu nói nhưng mà chúng ta lại hàm ý hỏi trong đó thì chúng ta cũng sẽ lên giọng. Và một khi chúng ta đã lên giọng, người ta biết rằng đây là mình đang hỏi chứ không phải mình đang nói. And a polite request or casual greeting. Bạn sẽ có rất là nhiều bạn ngạc nhiên khi mà cái từ hello nhấn bằng đầu. Nhưng khi chúng ta chào trong casual greeting thì chúng ta sẽ không chào là hello mà chúng ta sẽ là hello. Đó chính là chúng ta đang sử dụng cái intonation glide up. And follow for this. Now look. Đối với trường hợp tác question mà chúng ta sure về thông tin thì chúng ta sẽ xuống giọng, và chúng ta không sure về thông tin chúng ta sẽ lên giọng. Và khi chúng ta lên giọng thì chúng ta sẽ lên giọng thấp hơn so với loại đầu tiên. Chúng ta gọi đó là the take off, low rising tone. Used when in a question tag when the speaker isn't certain of the information. A grumbling statement or an echoing question. Ví dụ như khi chúng ta không biết là điều này có đúng hay không thì chúng ta sẽ nói là London is a nice city, isn't it? Chúng ta sẽ lên giọng. Còn khi mà tôi cảm thấy rằng London là một thành phố rất là dễ thương và tôi muốn bạn say yes với điều đó, tôi sẽ nói là London is a nice city, isn't it? And the final one. Nào, khi tôi muốn đưa ra một list, tôi say, do you want soup or salad? Soup or salad. It means that I raise and fall. Và chúng ta gọi dạng này là giọng dive. The fall rise tone you when a list of things, an incomplete statement, implying a but or an alternative question. For example, are you a nurse or a doctor?